Rồi, hello anh em. Thì hôm nay anh xin được giới thiệu với anh em đây là một cái logo ha. Logo của một khách hàng thân quen đặt cho mình làm cái logo này để treo trước ngực. Để treo trước ngực cho một người bạn với cái logo là Trương Già Service ha. Trương Già Service chắc anh này làm dịch vụ sửa chữa ha. Thì xin mời anh em xem cái quá trình anh làm ra cái logo này nhé. Bắt đầu thôi.